Trong video này, Sanh chia sẻ cho bạn chìa khóa để kiếm tiền và làm giàu bền vững. Đây là chìa khóa mà một anh tỷ phú đô la đúng nghĩa đã chia sẻ và trao lại cho Sanh. Sanh muốn chia sẻ cho bạn bởi vì khi Sanh áp dụng vào trong cuộc sống của mình, chất lượng cuộc sống của Sanh đang ngày nâng cấp hơn và Sanh muốn chỉ cho bạn. Đầu tiên, anh ấy có nhắc đến cho Sanh một từ khóa, đó là hãy tìm kiếm những công việc kinh doanh tạo ra thu nhập thụ động. Mỗi người sinh ra trong cuộc sống này, chúng ta có quyền lựa chọn làm nhiều công việc khác nhau. Một số người chọn đi làm thuê, một số người chọn làm ở trong bàn giấy, làm cho một công ty nào đó đến hết đời, và một số người thì chọn bán hàng online, vân vân, rất nhiều công việc. Nhưng Sanh khuyến khích các bạn hãy tìm kiếm những công việc nào có thể tạo ra thu nhập thụ động. Thu nhập thụ động nghĩa là mình không làm mà mình vẫn có tiền. Đó, các bạn nhớ cái từ khóa đó. Thì hãy nhìn những người thành công, những người nổi tiếng. Lấy ví dụ như ở trên mạng xã hội, chúng ta có thể nhìn thấy những kênh review công nghệ, review về những sản phẩm công nghệ. Ví dụ như là bạn Vinh Xô này chẳng hạn, kênh Tinh Tế này, rất là nhiều kênh như vậy. Họ kiếm được rất nhiều tiền, nhưng mà cái khoản tiền của họ không những nó nhiều mà họ còn có thêm sự tự do. Bởi vì sao? Bởi vì khi mà họ làm review về một món đồ công nghệ thì các nhãn hàng sẽ trả tiền trực tiếp cho họ. Thứ hai, họ còn kiếm được cái thu nhập thụ động từ việc Google trả tiền quảng cáo trên YouTube cho họ ha. Đó, thì bạn thấy đó, họ có cả thu nhập chủ động và thu nhập thụ động. Khi họ đang ngủ vẫn có những người xem video và những người xem quảng cáo cho họ. Vì thế họ vẫn có tiền. Đó, ta thấy đây là một công việc thông minh, vừa kiếm được thu nhập chủ động, vừa kiếm được thu nhập thụ động. Và rất là nhiều người đang đổ lên mạng để họ bán hàng online. Nhưng trong những cái món hàng bán hàng online, Sanh khuyến khích các bạn hãy chọn những cái món hàng nào bán mà vẫn tạo được cái thu nhập thụ động. Lấy ví dụ ta bán những khóa học, bán những khóa học online. Thì tại sao chúng ta lại lựa chọn bán khóa học online? Bởi vì rất nhiều người kia họ đang bán khóa học online và họ đang đổ xô như vậy, nhưng bạn không nhận ra rằng là tại sao lại bán cái đó. Bởi vì cái món này nó hay một cái là chúng ta làm một lần, chúng ta bán được nhiều lần. Khi chúng ta đang ngủ thì vẫn có người họ muốn xem những khóa học của mình và họ vẫn muốn mua, và nếu họ mua họ sẽ trả tiền. Đấy, thì cái khóa học online này chúng ta bán đi thì chúng ta vẫn có được cái tiền chủ động và vẫn có được cái tiền thụ động. Tức là chúng ta làm thì chúng ta mới có, và chúng ta ngủ thì chúng ta vẫn có tiền. Đó chính là cái sức mạnh của một công việc tạo ra thu nhập thụ động. Và với bản thân Sanh cũng vậy thôi. Thì Sanh chọn cái ngành Forex này thì nó vẫn đem lại cho Sanh những cái thu nhập chủ động từ việc Sanh trade, và vẫn đem những nguồn thu nhập thụ động. Mỗi người đều có những sự lựa chọn. Và đối với Sanh thì Sanh khuyến khích bạn là hãy tìm kiếm một cái công việc nào đó nha. Không nhất thiết là phải ở trong những nhóm ngành kinh doanh đầu tư, nhưng chúng ta làm bất kỳ công việc gì thì chúng ta phải tìm ra một cái công việc tạo ra thu nhập thụ động. Bởi vì thời gian của chúng ta có hạn, sức khỏe chúng ta có hạn, nếu mà chúng ta không làm được nữa thì chúng ta vẫn phải có tiền. Và khi mà bạn có tiền rồi thì bạn sẽ làm gì? Bạn sẽ đem cái tiền đó để tích sản. Người ta có một cái từ khóa là tích sản, tức là tích trữ các tài sản. Và nếu các bạn nghe về cái từ khóa là tích trữ tài sản thì các bạn sẽ nghĩ là tao sẽ tích một cái miếng đất, đúng không ạ? Bất động sản vân vân. Thì những cái miếng đất nó rất là to các bạn, tiền nó lên đến hàng tỷ, và không phải ngày 1, ngày 2, 1-2 tháng là chúng ta sẽ có thể là mua được một mảnh đất. Nhưng cách khôn ngoan mà vị tỷ phú đó đã chỉ cho Sanh bước thứ hai là hãy mua một cổ phiếu. Bởi vì cổ phiếu cũng đem lại cho bạn thu nhập chủ động và cả thụ động. Nếu bạn nắm giữ một cổ phiếu và đang đúng cái thời kỳ sóng tăng thì cổ phiếu tăng giá, bạn sẽ kiếm được tiền khi bạn bán nó ra. Nhưng ở trong cái thời kỳ là giá giảm, chúng ta làm ăn kinh doanh chúng ta phải nghĩ đến cái đường lui, và thậm chí là khi mà thị trường nó xui rủi nữa, khi thị trường nó đi xuống, chúng ta giữ cổ phiếu đó thì chúng ta cũng nhận được một phần tiền, chúng ta gọi đó là cổ tức. Để cho cổ phiếu thì người ta có hai cái mức. Mức thứ đầu tiên là mức lợi nhuận khi chúng ta bán nó đi, và thứ hai là mức cổ tức nếu chúng ta cứ giữ nó và cứ giữ nó. Bạn biết đó, ở cổ phiếu thì chúng ta chỉ cần quan tâm đến hai thứ. Một là bạn mua ở một mức giá thấp, để cho giá cả. Thứ hai là cổ phiếu đó phải có giá trị tăng trưởng trong lâu dài. Đó, thì có hai bài toán là giá trị và giá cả là hai bài toán chính khi chúng ta mua cổ phiếu. Nhưng mà cổ phiếu nó có một cái hay là chúng ta có thể mua bằng những khoản tiền nhỏ. Mỗi ngày chúng ta có thể bỏ ra 50.000 đồng để chúng ta mua một cổ phiếu của Vingroup, hoặc chúng ta bỏ ra vài chục nghìn thôi, chúng ta cũng có thể mua được cổ phiếu của các ngân hàng. Vậy thì ưu điểm của cổ phiếu là chúng ta không cần phải có ngay một lượng tiền lớn, nhưng chúng ta có thể là mua nó mỗi ngày. Chúng ta đặt mục tiêu mỗi ngày tao sẽ mua một cổ phiếu, được chưa? Mỗi ngày tao sẽ
dành ra một ít tiền, thay vì tôi bỏ ra số tiền đó để tôi uống một ly trà sữa thì tôi sẽ dùng số tiền đó để tôi mua một cổ phiếu. Các bạn biết đó, cổ phiếu có một số ngân hàng, ví dụ như Techcombank thì ở thời điểm này nó chỉ khoảng là 20 30 nghìn một cổ phiếu thôi, nó bằng một ly trà sữa còn kia, và chúng ta có thể mua nó, tích trữ nó. Và kiến tha lao thì đại tổ, người Việt Nam chúng ta là những người rất là chăm chỉ tích lũy, và xin tin tưởng rằng với cách tích lũy này thì về lao về dài bạn mua những thứ tốt ha, thì chúng ta sẽ bắt đầu là gia tăng tiền và tài sản mình đang có, chứ đừng có một mớ tiền xong mình mua cây xe hay là mua một cái chiếc điện thoại xịn và sau đó thì chúng ta hết tiền, đúng không? Nếu chúng ta mua cổ phiếu thì chúng ta để 1 năm 2 năm thì một cây xe nó sẽ đẻ thành 2 3 cây xe, và thậm chí chúng ta còn dư ra được rất là nhiều tiền. Đó thì đó là bước thứ hai mà nó chỉ cho xanh. Bước thứ ba là khi chúng ta mua xong cổ phiếu rồi, chúng ta có thể là lựa chọn những thời điểm tốt để chúng ta bán ra, nhưng đó không phải là cái mục đích cuối cùng, mà mục đích sau đó nữa là khi chúng ta có được một lượng tiền từ công việc đầu tư nha. Công việc thứ hai là công việc đầu tư á. Xanh nói lại này, công việc thứ nhất là bạn làm ăn kinh doanh thì phải có thu nhập thụ động. Bước thứ hai là chúng ta chuyển sang cái kênh đầu tư. Được chưa? Đầu tư ở đây là chúng ta đầu tư về cổ phiếu. Được chưa? Đừng có đầu tư coin hay là đầu tư forex giống như xanh. Được chưa? Đó chỉ là những kênh kinh doanh mà thôi. Và thậm chí như Bitcoin cũng chỉ được xếp là một loại hàng hóa đầu cơ có tính tăng trưởng nhanh và mạnh. Đó, nó hấp dẫn ở bởi cái tính tăng trưởng của nó thôi, chứ còn chúng ta đừng có gọi coin là tiền hay là coin là một cái loại tài sản ha. Chúng ta nên gọi nó là một hàng hóa có tính đầu cơ, được chưa? Mang lại lợi nhuận cao thì nó sẽ đúng. Rồi sau đó thì bước thứ ba thì chúng ta mới chuyển cái lượng tiền từ cái kênh đầu tư cổ phiếu, được chưa? Chúng ta mới bắt đầu là chúng ta mua những bất động sản, nhưng đừng có mua một miếng đất này, được chưa? Đừng có mua một miếng đất này, chúng ta hãy tìm cách nào đó chúng ta mua một căn nhà cũng được, hoặc là mua một cái dãy nhà trọ cũng được. Chúng ta mua những cái đó tuy nó cùi thôi, nhưng được một cái là chúng ta có thể cho thuê và tạo ra dòng tiền. Được chưa? Cái từ khóa thứ ba là chúng ta sẽ mua bất động sản và tạo ra dòng tiền từ bất động sản đó, chứ không phải là mua bất động sản rồi đem lướt như cách mà những người mà kia họ đang làm. Chúng ta hãy nhớ này, cái từ khóa là chúng ta làm bất kỳ cái gì, chúng ta mua bất kỳ cái gì, chúng ta phải nhớ là mục đích cuối cùng là phải gia tăng tài sản, chứ không phải là mua đi bán lại. Được chưa? Ví dụ chúng ta đầu tư cổ phiếu, chúng ta có lời, chúng ta bán đi, chúng ta mua những cổ phiếu khác có giá trị hơn, giá hấp dẫn hơn, được chưa nào? Ví dụ ngày xưa bạn mua một cổ phiếu của Vingroup chẳng hạn, thì cổ phiếu của nó chỉ khoảng đâu đó là 10.000, thì sau này nó tăng lên 100.000 thì bạn bán nó đi. Nhưng mục tiêu của bạn bán đi không phải là bạn bán để bạn lái tiền, bạn ăn, bạn mua xe, bạn mua nhà, không phải như vậy ha. Chúng ta sẽ bán đi để chúng ta mua những cổ phiếu khác và chờ thời để mua những cổ phiếu giá rẻ hơn, và mua những cổ phiếu có giá trị tăng trưởng cao hơn, được chưa nào? Những cái cổ phiếu trẻ trung hơn. Còn cổ phiếu Vingroup thì nó hơi già rồi, chẳng hạn như vậy, chúng ta có suy nghĩ như vậy, nó già rồi thì có mức tăng trưởng nào là có nhưng nó tăng ít. Còn những cổ phiếu trẻ thì có mức tăng trưởng nó cao, chúng ta tìm những cổ phiếu như vậy. Và tiếp tục là nếu chúng ta đầu tư cổ phiếu chúng ta thành công thì chúng ta mới trích ra một ít tiền từ khoản tiền lợi nhuận đó để chúng ta mua nhà mua xe về sau, để ta phục vụ cái nhu cầu của bản thân. Còn tiếp tục sử dụng đa số cái tiền lời đó để mua một cái tài sản khác. Ví dụ chúng ta mua một căn nhà cho thuê, được chưa? Mua một cái dãy nhà nào đó, hoặc là trong trường hợp mà mình ít tiền quá thì mình mua lô đất, rồi mình cố gắng là mình sai cái dãy nhà gì đó, nhà trọ mình cho thuê, hay là mình cho thuê người ta bán hàng gì ở miếng đất đó, chứ đừng có để miếng đất trống nữa các bạn. Để miếng đất trống là nó không tạo được cái giá trị, nó không gia tăng được giá trị ở ngoài thực tế, và nó cũng không đem lại cho mình dòng tiền. Thì chúng ta sẽ sử dụng cái lô đất đó ha, chúng ta cho người khác thuê, hoặc cái căn nhà đó mình mua được mình cho người khác thuê, được chưa? Cho người khác thuê để nó đem lại dòng tiền của mình. Nếu mà sau 2 năm 3 năm mà cái miếng đất nó có giá trị, nó tăng được giá, đúng không, thì mình có thể lựa chọn là bán cái miếng đất đó đi, được chưa? Bán cái miếng đất đó đi thì mình sẽ có tiền. Và sau khi mình có tiền rồi thì mình lại lặp lại cái quy trình cũ, đó là mình tìm một cái miếng đất khác, một cái căn nhà khác ngon hơn, rẻ hơn và có cái tiềm năng tăng trưởng hơn, thì mình lại tái đầu tư trở lại và rút ra một ít tiền lại để cho vào túi, để mà mình chi xài cho các nhu cầu của bản thân. Thì với 3 bước đơn giản, bước thứ nhất là chúng ta kinh doanh, được chưa? Kinh doanh thì phải nhớ cái từ khóa là thu nhập thụ động. Bước thứ hai là chúng ta đem nó đi đầu tư, được chưa? Đầu tư tích sản. Và bước thứ ba là chúng ta mới đem đi tạo ra những cái dòng tiền lớn hơn. Đó, tạo ra dòng tiền, và nhớ từ khóa là đa dạng cái dòng tiền. Thì cái mảng bất động sản là một mảng mà mọi người đều hướng đến, được chưa nào các bạn? Các bạn tham khảo về cách làm giàu mà một tỷ phú đã chỉ cho xanh, thì bạn thấy cái cách này nó thú vị,
được chưa? Nó hữu ích thì bạn có thể lưu tâm lại và bạn có thể comment lại cái ý kiến của bạn ở bên dưới video này. Thì Tiên Xanh xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe, và nếu bạn có câu hỏi, có thắc mắc hoặc là có cái ý kiến cá nhân nào đó có thể là comment ở bên dưới, thì chúng ta sẽ cùng nhau lắng nghe và chia sẻ với nhau ha. Xin chào và hẹn gặp lại.